Đứa em chồng bị táo bón nhiều ngày. Mẹ chồng lại nhét lươn vào quần nó. Lươn chỉ ăn phân thôi. Nhét một con là thông suốt cả đời. Nhìn đứa em chồng đau khổ khôn tả. Tôi mặc kệ sự phản đối, đưa nó đến bệnh viện gắp lươn ra. Nhưng vì tốn mấy nghìn tệ tiền phẫu thuật, mẹ chồng liền ghi hận tôi. Đến khi tôi sinh khó, bà ta vì tiết kiệm tiền mà tự đỡ đẻ. Cuối cùng khiến tôi chết thảm tại chỗ. Mở mắt ra lần nữa, tôi đã trở lại ngày đứa em chồng bị táo bón. Chỉ thấy đứa em chồng Lý Gia Bảo nằm sấp trên đất, phát ra tiếng kêu la như heo bị chọc tiết. Chị dâu cứu em sợ quá. Em không muốn nhét thứ này vào bụng đâu. Mẹ chồng Cao Thúy Lan nghe vậy, đặt chiếc chậu gỗ đựng lươn xuống. Lớn tiếng mắng chửi, gọi ai đến cũng vô dụng. Đừng có học cái thói của chị dâu mày, có bầu thì quý giá lắm sao? Ngày nào cũng kiểm tra cái này kiểm tra cái kia. Cứ thích xông xáo đi nộp tiền cho bệnh viện. Tao nói cho mày biết, những bệnh mà bác sĩ Dương chữa được, bà đây không tốn một xu cũng chữa khỏi được. Nói xong bà ta bảo bố chồng giữ chặt Lý Gia Bảo, bắt lấy một con lươn lớn đang quằn quại. Lý Gia Bảo sợ hãi khóc thét lên, ra sức cầu cứu tôi. Chị dâu ơi, sau này em không dám mắng chị nữa đâu. Em xin chị đưa em đến bệnh viện có được không? Bọn họ muốn giết em mà. Ngược lại nghĩ đến những bi kịch ở kiếp trước, tôi trực tiếp cởi quần nó ra. Nghe lời mẹ chồng không sai đâu, lươn chính là ăn phân. Đợi chúng ăn xong, con sẽ đi tiêu được thôi. Con còn kêu nữa, thì bảo mẹ nhét thêm 2 con vào miệng con nữa. Thông cả trên lẫn dưới. Lý Gia Bảo sợ đến tái mặt. Rất đáng sợ. Mấy người làm vậy sẽ hại chết tôi mất. Tôi sẽ báo cảnh sát bắt hết mấy người lại. Chưa nói hết câu, nó đã bị bố chồng dùng miếng vải rách nhét vào miệng. Hồi nhỏ chúng ta bao nhiêu người đều ăn như vậy đó. Chỉ có thằng nhóc mày là cái mông quý giá. Vợ nó mau nhét vào đi. Chỉ thấy Cao Thúy Lan nhanh tay nhét liền 3 con. Cảnh tượng thật kinh khủng. Còn Lý Gia Bảo thì nằm trên đất co giật không ngừng, nhưng không nói được một lời. Cao Thúy Lan an ủi con trai, con ráng chịu một chút, đợi qua cơn là sẽ khỏe thôi. Đến lúc đó mẹ sẽ cởi ra cho con. Cuối cùng bà ta lại dặn tôi, mang chỗ lương còn lại đi, đừng lãng phí, làm món lươn hấp, bồi bổ cho con trai tôi. Tôi vốn định dùng nửa miếng đậu phụ còn lại buổi sáng làm món lươn om đậu phụ, nhưng sau khi nhìn thấy của Bí Ngô trong bếp, tôi không nhịn được mà nôn ra. Nửa năm trước sau khi chồng tôi gặp tai nạn xe, tôi vốn định bỏ đứa bé để làm lại từ đầu. Lúc đó bà lão lại khuyên tôi giữ lại đứa bé, coi như để lại cho con trai bà một đứa cháu. Còn hứa sẽ coi tôi như người nhà mà chăm sóc. Nhưng có một lần, bác sĩ lỡ lời. Bà lão biết tôi mang thai con gái, liền thay đổi thái độ. Bà ta bắt đầu đủ kiểu soi mói tôi. Hãy tiêu tiền là sẽ bị mắng, tiền trong nhà là gió thổi đến chắc. Mang thai một đứa con gái, vừa không thể nối dõi tông đường cho nhà họ Lý chúng tôi, ngày nào cũng tốn tiền vào bệnh viện. Sau này bà ta thậm chí còn sót khi thấy tôi ăn cơm, liền mua 10 mấy của Bí Ngô. Ở cái thời đại của chúng tôi, có thai không được ăn đồ tanh, chính là phải ăn nhiều Bí Ngô. Thấy tôi tốt với cô không? Một lần mua 10 mấy của. Nghĩ đến đây tôi cố nén cơn buồn nôn, chọn một của Bí Ngô, thêm lươn, nấu một nồi cháo. Đợi đến khi cầm nước được bưng lên bàn, tôi phát hiện Lý Gia Bảo nằm ở sân, đã bất động rồi. Tôi múc một bát bưng đến trước mặt nó. Lý Gia Bảo đột nhiên mở miệng, chị dâu, bụng em đau quá, lươn trong bụng em động đậy đau quá. Tôi đưa bát cháo đến bên miệng nó. Ngoan nào uống chút cháo loãng đi, sẽ hết đau ngay thôi. Nhưng Lý Gia Bảo trực tiếp hất đầu bát sứ, khóc lên, mấy người đưa tôi đến bệnh viện đi, tôi sắp chết rồi, mấy người nghe thấy không? Tôi chết rồi sẽ không tha cho mấy người đâu. Bà lão nghe thấy động tĩnh, chạy ra thấy cháo đổ đầy đất thì xót xa, chen lấn đẩy tôi một cái. Chuyện nhỏ như vậy cũng làm không xong, nuôi cô đúng là phí gạo. Nói xong bà ta nhặt con lươn dưới đất lên, lau qua rồi đưa vào miệng Lý Gia Bảo. Con ngoan, con ráng chịu một chút, đợi lát nữa mẹ và bố con sẽ lấy ra cho con. Đến lúc đó con muốn ăn gì thì ăn đấy. Nhớ kiếp trước, tôi đưa Lý Gia Bảo đến bệnh viện huyện khám cấp cứu, cho nên nó rất nhanh đã hồi phục. Con cùng mẹ chồng dựng chuyện vu khống tôi và bác sĩ. Nhưng lần này tôi hoàn toàn mặc kệ nó. Nó sẽ thảm rồi. Lúc này nó đang nằm trên đất không ngừng cầu xin. Mẹ ơi, con đau chết mất. Con xin mẹ đưa con đến bệnh viện đi. Nhưng mẹ chồng lại an ủi nó nói không chết được đâu. Chết mẹ cũng không hại con đâu. Con chỉ bị vấn đề nhỏ thôi.
Không cần phải đi bệnh viện đâu. Anh trai con mất rồi. Nhà họ Lý chỉ còn mỗi con là con trai thôi. Sao có thể để con chết được chứ? Tôi vừa định bỏ đi, nó lại chĩa mũi dùi về phía tôi. Hôm nay bữa cơm này phải dùng một quả bí ngô sao? Cô lãng phí như vậy. Tôi thật sự là không nuôi nổi cô nữa rồi. Đừng tưởng ai cũng như cô có bà mẹ chồng tốt. Biết cô mang thai con gái, vẫn cho ăn ngon uống tốt. Tôi không đáp lời, chỉ im lặng quét dọn đám mảnh vỡ thủy tinh trên đất. Nhưng trong lòng tôi đã có một kế hoạch. Chỉ chờ thời cơ đến. Đợi đến nửa đêm, Lý Gia Bảo đã không còn động đậy nữa. Tôi thấy vậy liền điều chỉnh lại vẻ mặt. Bắt đầu khóc lóc om sòm ở cổng thôn. Một đám đông dân làng rất nhanh đã tụ tập lại. Dưới sự dẫn dắt của tôi, họ đi vào nhà. Lúc này Lý Gia Bảo đã ngất đi. Tầm chiều dưới thân cũng đã nhuộm đỏ máu. Trong nhà nồng nặc mùi máu tanh. Tôi vội vàng giả bộ lo lắng. Vốn dĩ Gia Bảo chỉ bị tào bón nhẹ. Tôi muốn đưa nó đến bệnh viện kê đơn thuốc. Nhưng mẹ chồng tôi nói, thế hệ của họ đều trải qua như vậy. Mấy người giúp tôi xem, rốt cuộc Gia Bảo bị làm sao vậy? Dân làng xung quanh bắt đầu xôn xao. Người ra đời cũng chưa từng nghe nói đến cách này bao giờ. Đối với con trai ruột mà cũng dám ra tay như vậy. Đây chẳng phải là hành hạ con trẻ sao? Nếu có chuyện gì bất trắc xảy ra, đây chẳng phải là phải ngồi tù sao? Lúc này, Tô Đại Cường gan dạ tiến lên thử hơi thở. Cô, em dâu, em chồng cô vẫn còn thở đấy. Vậy mà vẫn còn thở. Xem ra tôi vẫn còn vui mừng hơi sớm. Nhưng đã diễn thì phải diễn cho chót. Đã không chết, tôi liền cùng mấy người dân làng đưa Lý Gia Bảo đến trạm xá của thôn. Y tá thôn lấy kẹp gắp phân cho Lý Gia Bảo trước. Cùng với 3 con lươn chết kẹp ra ngoài. Lúc cấp, Lý Gia Bảo bị đau tỉnh lại, một mực khóc la. Y tá thở dài. Lươn đã phá hủy nghiêm trọng thành ruột của nó. Tôi chỉ có thể gắp ra cho nó, phòng tránh nhiễm trùng thứ cấp. Mấy người tốt nhất nên đến bệnh viện lớn chụp nội soi ruột. Xem xét kỹ hơn đi. Nhưng bác sĩ vừa nói xong, mẹ chồng đã dẫn bố chồng xông vào. Chúng tôi không đi. Lý Gia Bảo trên giường trực tiếp giật mình, nhưng vẫn bị mẹ chồng ôm chặt. Sao lại như vậy? Rõ ràng người lớn tuổi đều nói cách này hiệu quả mà. Đối mặt với đầy nhà dân làng, mẹ chồng bắt đầu biện minh. Chẳng phải tại con dâu bà nấu cơm khô quá sao? Nếu không con trai tôi cũng không đến nỗi khổ sở như vậy. Xảy ra chuyện cũng không gọi điện cho tôi ngay lập tức. Chỉ biết tự ý quyết định. Tốn bao nhiêu tiền chứ? Người trong thôn cũng không nhịn được nữa. Bà này sao mà hồ đồ vậy chứ? Nếu không phải con dâu bà tìm người khiêng Lý Gia Bảo đến. Chậm một chút nữa thôi, con trai bà mất mạng rồi. Tôi có chút xấu hổ. Không đến nỗi vậy đâu. Bác sĩ Vương, tôi không được học hành. Cậu đừng có dọa tôi. Chẳng phải chỉ là con nít không đi ngoài được thôi sao? Bác sĩ Vương, bà không được học nhiều. Nhét thứ đó vào bụng con nít. Tôi thấy bà muốn lấy mạng con trai bà đó. Những người dân làng khác cũng bắt đầu chỉ trích bà ta. Mẹ của Gia Bảo. Bà đây chính là không biết mà cứ ra vẻ hiểu biết đó. Bà còn giỏi chữa bệnh hơn cả bác sĩ sao? Cô ơi, nếu con trai cô không qua khỏi, hành sáu của cô có thể phải ngồi tù đó. Nghe thấy lời này, mẹ chồng sợ hãi. Nói chuyện xui xẻo gì vậy? Tôi đưa nó đi bệnh viện kiểm tra. Chính là mấy người hết người này đến người khác nguyền rủa mẹ con tôi đó. Bà ta gọi bố chồng khiêng Lý Gia Bảo lên. Liền muốn đi đến bệnh viện lớn. Tôi cũng muốn đi theo. Lại bị mẹ chồng kéo lại. Có bố nó ở đó là được rồi. Con theo mẹ về nhà một chuyến đã. Tôi biết bà ta đang tính toán gì. Bà ta đây là nhắm vào tiền riêng của tôi rồi. Thế là tôi cũng lấy lý do muốn đến bệnh viện chăm sóc Lý Gia Bảo để từ chối. Mẹ chồng lập tức nổi giận. Ý cô là sao hả? Gia Bảo chẳng phải là em chồng cô sao? Nó đi bệnh viện. Cô không nên lấy chút tiền ra giúp đỡ sao? Nhưng tôi trực tiếp hét lớn ra ngoài cửa. Mẹ ơi, 10 mấy vạn tệ để dành cho Gia Bảo. Lấy ra dùng tạm đi mẹ. Dù sao Gia Bảo còn nhỏ. Đợi đến khi cưới vợ rồi có thể để dành lại. Nhưng mạng người chỉ có một thôi mà. Lời này tôi nói là để cho Vương Lại Tử ngoài cửa nghe. Hắn thường làm những chuyện trộm cắp vặt. Đã trở thành con chuột qua đường của thôn Đại Hà. Nghe nói dạo này hắn thiếu tiền. Đến cả bố mẹ cũng đánh. Cho nên tôi muốn cho hắn một cơ hội phát tài. Mẹ chồng của Nhiên căng thẳng. Ai nói với con là mẹ để dành 10 mấy vạn tệ? Sao con biết được? Cái hòm tiền chôn dưới chum gạo nhà mình. Chẳng phải là tiền tiết kiệm của mẹ và bố sao?
Con thường thấy mẹ nửa đêm thắp đèn đếm tiền. Hơn nữa, mẹ và bố để dành tiền chẳng phải là để cho Gia Bảo dùng sao? Bây giờ chính là lúc cần tiền đó. Bà ta lại cố gắng dùng đạo đức để trói buộc tôi. Bây giờ bảo cô lấy chút tiền riêng ra. Cô đã không muốn rồi. Đừng tưởng tôi không biết. Khi con trai tôi mất đã để lại cho cô không ít. Nếu con trai tôi thấy em trai ruột mình khổ sở, nó chắc chắn sẽ không bỏ mặc đâu. Lúc này bác sĩ Vương thấy mẹ chồng túm chặt tôi không buông. Lập tức nổi giận, mẹ của Gia Bảo. Ba và bố của đứa bé một chữ bẻ đôi cũng không biết. Bà không để con dâu bà đi làm thủ tục. Hai người yên tâm sao? Mẹ chồng hết cách. Chỉ có thể cùng tôi gọi một chiếc xe đến bệnh viện huyện. Còn bà ta tự mình về nhà lấy tiền. Sau khi lên xe, tôi mở camera giám sát trên điện thoại. Thấy bà lão đi thẳng về phòng tôi. Nhưng chiếc thẻ chồng tôi để lại cho tôi vẫn ở trên người tôi. Bà ta căn bản không tìm được. Cùng lúc đó, một bóng đen cũng từ trên tường lật người vào. Vương Lại Tử của Nhiên đã động lòng.